Trên mạng xã hội hoặc là trong các video ở trên truyền hình, thỉnh thoảng chúng ta bắt gặp những hình ảnh rất lạ ở New Zealand. Một vị nguyên thủ, một đoàn khách quốc tế hay một nhân vật quan trọng vừa bước xuống xe đã được chào đón bằng tiếng hô vang, những động tác như múa võ và những người đàn ông trợn mắt, lè lưỡi, dậm chân, có người còn cầm giáo hoặc vũ khí truyền thống. Nhiều người có thể tưởng đây là một màn biểu diễn chiến binh cổ xưa, thậm chí hơi xa lạ và thiếu thiện chí. Nhưng điều đáng nói, những nghi thức ấy lại diễn ra ngay trong một quốc gia hiện đại, giàu có và phát triển bậc nhất châu Đại Dương. Vậy thì người New Zealand thực sự là ai? Vì sao một đất nước có thành phố hiện đại, nền giáo dục phát triển, đội tuyển rugby nổi tiếng toàn cầu mà vẫn giữ được những nghi lễ đậm chất thổ dân chiến binh đến như vậy? New Zealand tên tiếng Việt đôi khi ngày xưa phiên âm là Tân Tây Lan, là một quốc gia nằm ở phía tây nam của Thái Bình Dương thuộc châu Đại Dương. Đây là một quốc đảo nằm phía đông của nước Úc, cách Úc khoảng từ 1.600 đến 2.000 km qua một eo biển được gọi là eo biển Tasman. Lãnh thổ chủ yếu của New Zealand gồm có hai đảo lớn, đó là đảo Bắc và đảo Nam, ngoài ra còn có hàng trăm đảo nhỏ. New Zealand có diện tích đất liền khoảng 268.000 km vuông, trong đó đảo Nam lớn hơn đảo Bắc. Ngoài ra thì trong số các đảo nhỏ, có một đảo lớn nhất trong các đảo nhỏ là đảo Stewart. Như vậy là diện tích của New Zealand bằng khoảng 80% diện tích của Việt Nam, tức là nước này không hề nhỏ khi nhìn trên bản đồ thế giới. Đất nước này dài và hẹp, kéo từ Bắc xuống Nam hơn 1.500 cây số, nên khí hậu giữa các vùng cũng khác nhau rõ rệt. Bây giờ hãy nói về con người New Zealand để giải mã cái điệu nhảy, điệu múa chiến binh kể trên. Thì dân số New Zealand chỉ vào khoảng chưa đầy 5,5 triệu người. Con số này khá đặc biệt nếu đặt cạnh diện tích. Đất nước này rộng gần 270.000 km vuông nhưng chưa đầy 5,5 triệu dân, bình quân chỉ khoảng 20 người trên mỗi km vuông. Tức là dân số của New Zealand chưa bằng một nửa so với dân số của thành phố Hồ Chí Minh. Vậy mà Việt Nam ta có hơn 100 triệu dân và chỉ lớn hơn diện tích của New Zealand không phải là quá nhiều. Một trong những hiểu lầm phổ biến nhất về New Zealand đó là người ta nghĩ Auckland là thủ đô của New Zealand vì đây là thành phố lớn và nổi tiếng bậc nhất. Nhưng thực tế, thủ đô của New Zealand là Wellington, nằm ở cực nam của đảo Bắc. Auckland là trung tâm kinh tế và dân số lớn nhất của đất nước New Zealand. Và cái điệu múa kia đến từ những cư dân bản địa của New Zealand được gọi là người Maori. Thì New Zealand là một trong những vùng đất lớn cuối cùng trên trái đất được con người định cư. Các bằng chứng khảo cổ hiện nay cho thấy những người đầu tiên tới định cư lâu dài tại New Zealand, họ đến từ Thái Bình Dương vào khoảng thế kỷ 13 rồi là đầu thế kỷ 14. Họ đã vượt hàng nghìn km tới New Zealand bằng những chiếc thuyền lớn rồi dần hình thành cộng đồng mà ngày nay chúng ta gọi là người Maori, những thổ dân nhảy múa đó. Nhìn chung là họ có họ hàng về văn hóa và ngôn ngữ khá gần với người Tahiti, người Hawaii, người Samoa, người Tonga và các dân tộc tại nhiều đảo trên Thái Bình Dương. Điều đặc biệt là trước họ thì chưa có bằng chứng tin cậy về một dân tộc khác đã sinh sống lâu dài trên hai đảo chính của New Zealand. Vì thế, người Maori được xem là những cư dân bản địa của New Zealand, những người chủ đầu tiên của New Zealand. Sau này thì mới có những người châu Âu đến với New Zealand. Giữa thế kỷ 17, nhà hàng hải người Hà Lan Abel Tasman mới trở thành người châu Âu đầu tiên được biết đến đã nhìn thấy New Zealand. Và bây giờ có một cái eo biển giữa Úc và New Zealand được đặt theo tên của ông này. Tức là khi mà những người châu Âu đến đây thì người Maori đã sống được khoảng 300 đến 400 năm tại New Zealand rồi. Sau đó hơn một thế kỷ, năm 1769, thuyền trưởng huyền thoại James Cook mới tới và lập bản đồ tương đối đầy đủ về vùng đất này. Từ cuối thế kỷ 18 sang thế kỷ 19, thương nhân, thủy thủ, thợ săn cá voi, nhà truyền giáo rồi người định cư châu Âu mới tới đây ngày càng đông và phần lớn trong số họ là người Anh. Vậy thì cái tên New Zealand có phải là cái tên dịch ra là vùng đất mới ở trong tiếng Anh hay không? Thực ra là không phải, mà vẫn liên quan đến cái ông người Hà Lan đầu tiên đến với nơi này. Sau đó thì các nhà bản đồ người Hà Lan đã gọi nơi này là New Zealand, theo tên một tỉnh gọi là tỉnh Zeeland của Hà Lan. Và sau này thì mới được phiên âm sang tiếng Anh và chúng ta đọc một cách thoáng ngữ gọi là New Zealand. Sau khi ông thuyền trưởng James Cook huyền thoại đến đây thì đã biến nơi này thành thuộc địa của Anh. Vì vậy, New Zealand có quan hệ rất sâu sắc với Anh, từ ngôn ngữ, thể chế cho tới hoàng gia. Và bây giờ mới xuất hiện một câu chuyện thú vị, đó là người dân bản địa New Zealand là người Maori, nhưng phần lớn dân số New Zealand hiện đại là có nguồn gốc từ châu Âu. Giữa thế kỷ 19 thì đại diện Hoàng gia Anh và các thủ lĩnh Maori đã bắt đầu ký một hiệp ước có tên là Waitangi. Khoảng 540 thủ lĩnh đã ký vào bản hiệp ước này và đây là văn kiện nền tảng của New Zealand hiện đại. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ cái bản tiếng Anh và bản tiếng bản địa thì không hoàn toàn đồng nghĩa với nhau, đặc biệt là câu chuyện về chủ quyền, quyền quản trị và quyền đối với đất đai. Những khác biệt ấy sau này trở thành nguồn gốc của hàng loạt những tranh chấp giữa người Maori và chính quyền thuộc địa. Trong thế kỷ 19, người châu Âu đổ đến ngày càng đông
đất của người Maori bị chuyển nhượng, mua bán, tịch thu hoặc tranh chấp trên quy mô lớn. Bệnh tật từ bên ngoài, chiến tranh và những biến động cũng khiến dân số Maori suy giảm nghiêm trọng. Từ một xã hội gần như 100% là người Maori, New Zealand dần trở thành một thuộc địa mà người gốc Âu chiếm đa số. Vậy người Maori thực sự là ai? Họ có phải là những chiến binh như chúng ta vẫn thường thấy hay không? Nếu nhìn những chiến binh Maori xăm kín mặt, trợn mắt, lè lưỡi, thực hiện những động tác võ thuật, chúng ta thực sự ấn tượng về họ. Ngày nay, người Maori không còn là một cộng đồng nhỏ sống trong những ngôi làng biệt lập. Có khoảng gần 1 triệu người thuộc sắc tộc Maori. Trung bình cứ khoảng 6 người New Zealand thì có 1 người Maori. Bản thân từ Maori ban đầu cũng không phải là tên của một dân tộc. Từ Maori mang nghĩa gần với từ bình thường, thông thường. Đây là cách gọi của người châu Âu khi mà họ không biết tìm cách nào khác để mà gọi tên những người bản địa. Thế nên hóa ra chúng ta gọi họ nhưng mà tên của họ không phải là như vậy. Sau đây là một số sự thật thú vị về người Maori. Một trong những nghi thức chào truyền thống của người Maori được gọi là hongi. Hai người sẽ áp mũi, thường kèm với việc chạm trán vào nhau. Trong cái nghi thức đón khách, cái hành động này có thể xuất hiện trong các phần nghi lễ khác và mang ý nghĩa xác lập quan hệ hòa bình, kết nối giữa khách với chủ nhà. Một trong những thứ quan trọng nhất để hiểu người Maori chính là một ngôi nhà cộng đồng. Đây là một nơi tổ chức để đón khách, họp hành, tang lễ, lễ kỷ niệm, trao đổi những vấn đề. Có lẽ là cái vai trò của nó giống với nhà rông ở đồng bào Tây Nguyên hoặc là đình làng ở Bắc Bộ. Thậm chí ngày nay những cái ngôi nhà sinh hoạt cộng đồng chung như vậy còn hoạt động như những trung tâm hỗ trợ trong thiên tai và tình huống khẩn cấp. Người Maori có một điều rất đặc biệt, đó là nghệ thuật xăm mình. Nghệ thuật xăm mình truyền thống của người Maori có liên quan chặt chẽ đến địa vị, uy tín và phẩm giá của một người. Đồng thời cho chúng ta biết rất nhiều những câu chuyện về địa vị và danh tiếng của họ. Kỹ thuật truyền thống thậm chí tạo những đường rãnh sâu trên da chứ không chỉ đưa mực vào da giống như cách xăm hiện đại. Phụ nữ cũng xăm và đàn ông cũng xăm. Ở phụ nữ truyền thống thì hình xăm thường xuất hiện ở vùng cằm. Họ ăn gì và nấu ăn như thế nào? Thì đầu tiên là cách nấu ăn. Một phương pháp nấu ăn phổ biến đó là người ta đào một cái hố nông, nung nóng đá, cho thức ăn vào rồi phủ lên trên để hơi nóng và hơi nước nấu chín thức ăn trong vài tiếng. Phương pháp này đặc biệt tiện khi chuẩn bị thức ăn cho nhóm đông người. Nó giống như một cái lò hấp khổng lồ được chôn ở dưới đất. Và một loại cây cực kỳ quan trọng trong lịch sử của người Maori đó chính là khoai lang. Tổ tiên của họ đã mang nó đến New Zealand và phải tìm cách thích nghi với việc trồng trọt cùng khí hậu lạnh hơn các đảo nhiệt đới Thái Bình Dương. Dần dần nó trở thành một thứ rất quan trọng với người Maori. Họ còn dựa nhiều vào cá, hải sản, chim và các nguồn thực phẩm tự nhiên của New Zealand. Người Maori thường chào khách bằng những nghi thức chiến binh. Vậy họ có phải là một dân tộc chiến binh dữ dằn hay không? Thì người Maori thường được gắn với hình ảnh những chiến binh dữ dằn. Và điều này không hoàn toàn sai. Trong xã hội Maori truyền thống, chiến tranh giữa các bộ tộc từng diễn ra khá thường xuyên để tranh giành đất đai, nguồn thức ăn, danh dự hoặc đôi khi chỉ để trả thù. Các chiến binh Maori nổi tiếng mạnh mẽ, sử dụng những loại vũ khí như là tai aha, đây là một cây giáo dài bằng gỗ, hay là mere, đây là một loại chùy ngắn thường được làm từ đá hoặc ngọc xanh. Họ còn xây những pháo đài của họ được gọi là pa và thường nằm ở trên đồi, có hào, hàng rào và hệ thống phòng thủ rất chắc chắn. Vì vậy, văn hóa chiến binh thực sự là một phần quan trọng trong lịch sử Maori. Nhưng ngày nay, những động tác múa may mà chúng ta thường thấy lại chủ yếu mang ý nghĩa nghi lễ, danh dự và sự tôn trọng. Nổi tiếng nhất chính là haka. Nhiều người xem đội rugby New Zealand biểu diễn haka trước trận rồi tưởng đây chỉ là một điệu múa chiến tranh. Thực ra, cách hiểu về haka nên được hiểu rộng hơn. Người biểu diễn có thể dậm chân thật mạnh, vỗ tay vào đùi hoặc ngực, đồng thanh hô lớn, trợn mắt, lè lưỡi, tạo ra những biểu cảm rất dữ dội. Ngày xưa, một số haka đúng là được các chiến binh thực hiện trước khi giao chiến, vừa để kích thích tinh thần của chính mình, vừa gây áp lực tâm lý với đối phương. Nhưng ngày nay, haka có thể xuất hiện trong lễ cưới, tang lễ, lễ tốt nghiệp, đón khách trang trọng hay các sự kiện quốc gia. Như vậy, haka không nên được hiểu chỉ là điệu múa của một chiến binh mà còn có thể mang ý nghĩa đó là chúng tôi chào đón và tôn trọng bạn bằng tất cả sức mạnh của cộng đồng mình. Và khi một khách mời trang trọng được mời đến không gian sinh hoạt cộng đồng của những người Maori thì họ sẽ được chào đón bằng một nghi thức được gọi là pohiri. Ban đầu khách có thể được một chiến binh thực hiện một thử thách. Người chiến binh sẽ cầm vũ khí tiến về phía khách bằng một động tác mạnh mẽ, trợn mắt, lè lưỡi, đặt xuống đất một vật nhỏ, thường là cành cây hoặc một vật mang ý nghĩa biểu tượng. Nếu vị khách nhặt vật đó lên một cách hòa bình, điều đó cho thấy họ đến với thiện chí. Ngày xưa nghi thức này có ý nghĩa rất thực tế. Một nhóm người lạ tiến vào lãnh thổ của bộ tộc có thể là khách nhưng cũng có thể không phải là khách. Vì thế phải thăm dò trước khi chính thức chào đón. Sau phần thử thách, bầu không khí dần chuyển từ căng thẳng sang thân thiện. Hai bên có thể hát, có thể đọc lời chào, phát biểu về tổ tiên và mối quan hệ giữa cộng đồng với vùng đất. Cuối cùng, khách và chủ nhà thường thực hiện hongi, tức là chạm mũi, đôi khi chạm trán vào nhau.
Nhìn bên ngoài khá lạ nhưng ý nghĩa lại rất đẹp. Hai người cùng chia sẻ hơi thở của sự sống, từ chỗ những người xa lạ trở thành những người đã được kết nối. Vì vậy toàn bộ nghi thức này giống như một hành trình, lúc đầu có thể rất dữ dội, đầy tiếng hét và động tác chiến binh, nhưng kết thúc bằng sự gần gũi và hòa bình. Ngày nay thì nó đã được cách điệu đi đôi phần để thực hiện trong những nghi thức, ví dụ chào đón khách quý, chào đón các nguyên thủ. Cuối cùng, người Maori ngày nay sống như thế nào? Thì nếu đến New Zealand mà tưởng sẽ thấy gần 1 triệu người Maori hiện nay vẫn đang mặc áo lông, vẫn cầm giáo, sống trong làng hoặc chỉ đóng khố thì tất nhiên là không. Họ sống cuộc sống hiện đại như những người New Zealand bình thường. Họ có thể là bác sĩ, giáo viên, công nhân, những người buôn bán, vận động viên, nghệ sĩ, quân nhân, chính trị gia. Họ sống tại đủ mọi nơi, từ những thành phố hiện đại cho đến nhiều vùng khác. Điểm khác biệt nằm ở chỗ, bản sắc của họ vẫn có thể tồn tại song song với đời sống hiện đại. Sáng vẫn đi ô tô đến văn phòng bình thường, chiều họp công ty bằng tiếng Anh, cuối tuần trở về những ngôi nhà chung, trên người vẫn mang những hình xăm, hoàn toàn không có gì là mâu thuẫn cả và vẫn thực hành những nghi thức truyền thống của người Maori. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.